Ghẻ là phần nhựa thừa màu trắng còn sót lại trên pad sau khi được cắt khỏi runner. Bề mặt bị ghẻ rất là gồ ghề cho nên xử lý ghẻ là phương pháp làm cho bề mặt bằng phẳng trở lại. Nguyên nhân dẫn đến ghẻ chủ yếu là do chúng ta sử dụng những loại kìm kém chất lượng và cắt quá sát với các pad. Để xử lý ghẻ, chúng ta sẽ sử dụng các dụng cụ sau. Đầu tiên là một chiếc kìm để cắt các pads khỏi runner. Chúng ta chỉ cần sử dụng một loại kìm giá rẻ cho công đoạn này. Ở đây tôi dùng kìm Plato giá tầm 30.000 đồng Việt Nam. Thứ hai là một con dao mô hình lưỡi nhỏ và sắc để gọt ghẻ ra khỏi pads. Thứ ba là 3 tờ giấy nhám số 600, 1000 và 2000. Số càng cao thì độ mịn của nhám càng lớn và ngược lại, số càng nhỏ thì độ thô ráp của nhám càng lớn. Cuối cùng là một đĩa nước lọc với một que bông. Ở đây các bạn có thể thấy là tôi đã cắt nhỏ tờ giấy nhám mỗi loại ra thành 2 miếng nhỏ với kích thước là 2cm x 7,5cm. Một miếng tôi dán vào tấm bìa các tông cùng kích thước, sử dụng băng dính hai mặt. Còn một miếng tôi để nguyên. Miếng dán vào bìa các tông sẽ có một độ cứng nhất định và nó dùng để xử lý các bề mặt phẳng. Còn miếng không dán dùng để xử lý các bề mặt cong do nó có thể dễ dàng uốn dẻo được theo hình dạng của pad. Khi cắt pad ra khỏi runner, các bạn cần lưu ý không cắt vào sát pad mà để chừa ra một khoảng để có thể gọt kỹ lại ở bước sau. Sử dụng dao mô hình, các bạn gọt kỹ phần ghẻ ra khỏi pad. Các bạn có thể mài nhẹ dao lên bề mặt ghẻ. Mục đích của bước này là làm cho bề mặt ghẻ bằng phẳng và không bị gồ ghề. Tiếp theo, chà nhám lần lượt bề mặt ghẻ với nhám 600 rồi đến nhám 1000. Cuối cùng, bôi một chút nước lên bề mặt ghẻ và chà nhám ướt hoàn thiện với giấy nhám 2000. Các bạn có thể thấy là chỉ với 3 bước, chúng ta đã có một bề mặt hoàn thiện láng mịn. Những sản phẩm sử dụng trong bài học cũng như thông tin về khóa học đều được đăng bán trên trang Facebook của T3D theo địa chỉ facebook.com/T3D Art Design School. Hãy nhấn nút like và follow để ủng hộ chúng tôi và theo dõi cập nhật những sản phẩm khác trong tương lai. Chúng tôi cũng có một gian hàng trên Shopee với những sản phẩm tương tự Facebook theo địa chỉ shopee.vn/T3D Art Design School. Tuy nhiên, sản phẩm trên đây không đầy đủ và không được cập nhật linh hoạt như trên trang Facebook T3D do chính sách đăng bán của Shopee khá là chặt chẽ. Các bạn cũng có thể theo dõi gian hàng này vì trong tương lai tôi sẽ cố gắng đồng bộ hóa Shopee và Facebook của T3D. Ngoài ra, T3D có một trang web học trực tuyến đang trong quá trình xây dựng và bảo trì, t3d-artdesign-school.com. Trong tương lai, đây sẽ là nơi các bạn có thể theo học online với các chức năng hỗ trợ tối ưu nhất.